Nhạc sĩ Đức Trí bất ngờ tiết lộ về mối quan hệ thật giữa Mỹ Tâm và ca sĩ Bằng Kiều. Chắc hẳn nhiều người không còn xa lạ với cái tên Bằng Kiều, chủ sở hữu của nhiều bản hit đình đám trên thị trường hải ngoại. Tên tuổi của nam ca sĩ được xem là đàn anh gạo cội trong giới giải trí Việt. Điều ít ai ngờ rằng Bằng Kiều lại từng hát demo cho nữ ca sĩ Mỹ Tâm. Mới đây, trên trang cá nhân của mình, nhạc sĩ Đức Trí chia sẻ đoạn clip nam ca sĩ bằng kiều cover lại ca khúc muộn màng là từ lúc của Mỹ Tâm. Bên cạnh đó, anh cũng lần đầu tiết lộ rằng nam ca sĩ từng hát demo ca khúc này. Cụ thể, nam nhạc sĩ chia sẻ, xác nhận thằng bạn mình hát bài này đầu tiên, xong đến lúc đưa tâm hát chính thức, cô nói, hóa ra tôi hát demo cho mày à. Theo chia sẻ, Đức Trí Chí cũng chính là cha đẻ. Theo chia sẻ, Đức Chí cũng là cha đẻ của bài hát Mượn Màng là từ lúc. Ca khúc này nằm trong album Tâm Chín của Mỹ Tâm và đã giành được nhiều tình cảm yêu mến từ phía khán giả với giai điệu nhẹ nhàng sâu lắng ca từ đẹp như một bài thơ khiến người nghe thưởng thức dù chỉ ra mắt MV phiên bản hoạt hình nhưng đến nay đã đạt được hơn 52 triệu lượt xem trên YouTube. Chính vì vậy, thông tin nam ca sĩ Bằng Kiều từng hát demo cho ca khúc này khiến khán giả không khỏi ngỡ ngàng. Nam ca sĩ còn tiết lộ một bí mật, ngay cả bản thân anh cũng đã từng hát demo cho bài hát này. Đức Trí từng chia sẻ bản demo lên trang cá nhân và viết, nhạc sĩ hát sẽ không bao giờ hay như ca sĩ, nhưng anh ta thường chỉ hát một lần khi vừa viết xong bài hát và Ít khi nào muốn hát lại lần nữa, dù có phô kệ hát một lần rồi thôi, rồi nó đã thành bài hát của một người. Về bản thân ca khúc muộn màng là từ lúc người hâm mộ của Mỹ Tâm cho biết đây là ca khúc hay nhất trong album. Sau một thời gian dài trong thị trường âm nhạc Việt Nam, Mỹ Tâm càng khẳng định vị trí quan trọng của mình. Thời điểm nữ ca sĩ phát hành album Tâm Chín đã gặt hái được không biết thành công vàng dội. Còn nhớ album này từng leo thẳng lên vị trí top 1, tiếp sau đó là lọt vào top 10 album trên bảng xếp hạng Billboard Thế Giới.